Chào mừng các bạn quay trở lại với YouTube channel của ZenTV Shop. Để tiếp tục series giới thiệu những cái dòng Switch Small Business của Seiko thì hôm nay mình sẽ mang đến mã Seiko TBS 220-2TP-4G-MU với 4 cổng áp linh quang NFC, 24 cổng đồng 1x hỗ trợ PoE cộng để cấp nguồn cho những cái bộ phát wifi, camera hay là những cái thiết bị IoT khác rất là tiện lợi. Con này nó thuộc dòng Smart Switch của Seiko và chúng ta có thể quản lý rất là dễ dàng bằng giao diện web, giao diện CLI, bằng console, Telnet, SSH hoặc là Seiko Business Dashboard trên cloud hoặc là mobile app ngay trên điện thoại Android hoặc là iOS đều được. Seiko Business Dashboard thì sẽ giúp chúng ta tự động hóa đi rất nhiều những thao tác cấu hình và triển khai, tiết kiệm được thời gian cũng như là công sức cho IT và cũng không cần đến IT phải có quá nhiều kinh nghiệm thì mới sử dụng được. Công cụ này thì có thể cài đặt được vào trên tất cả những cái trình duyệt web phổ biến nhất như là Chrome hay là Firefox hay là IE hay là Safari vân vân. Ok, còn giờ thì mình sẽ mở hộp ra cho bạn xem có gì ở bên trong nhé. Hôm nay thì mình unbox cho các bạn một con mới tinh luôn. Hộp đang còn rất là đẹp và rất là mới. Các bạn có thể thấy này, mở hộp ra thì cái dòng CBS này sẽ thấy là nó được đóng gói rất là đẹp. Trong những cái vỏ này trông rất là sang đúng không ạ? Đi kèm với suýt thì chúng ta sẽ có một cái quyển sách hướng dẫn sử dụng nhanh, Quick Start Guide đi kèm đây. Nó là cứng băng dính rồi cho nên mình không mất công bóc nó ra nữa nhé. Mình tạm để nó sang đây để xem là phụ kiện nó có cái gì chứ. Đây chúng ta sẽ có một cái hộp phụ kiện như thế này. Và bên trong thì sẽ có một dây nguồn này. Tiếp theo là một bộ lắp mount kit như là vít để chúng ta cố định thiết bị. Đây là thiết kế mặt sau của Switch này. Thì các bạn có thể thấy ở đây nó sẽ có một cái cổng console RJ45. Cổng console của Seiko thì nó hay được đánh dấu với màu xanh dương này. Và chúng ta sẽ kết nối nó với cả máy tính để mà cấu hình cho Switch. Và bên này thì sẽ là một cái cổng nguồn AC và chúng ta sẽ cắm dây nguồn vào đây để mà cung cấp điện cho Switch nó chạy. Ở bên hông thì nó đã fix sẵn hai cái quạt làm mát ở đây rồi, được gắn cố định rồi. Nó sẽ giúp giảm nhiệt cho Switch trong quá trình mà nó chạy, không bị quá nóng để mà không bị ảnh hưởng đến hiệu suất cũng như là có thể gây hỏng hóc đến những cái linh kiện thiết bị. Rồi đây thì là thiết kế mặt trước của Switch này. Thì ở ngoài cùng này chúng ta sẽ thấy là có một cái nút reset nhỏ xíu này. Và để mà dùng được nó thì chúng ta phải dùng những cái gì nó nhỏ nhỏ hơn như là cái tăm ấy và nhấn giữ ở đây khoảng 10 đến 15 giây thì nó sẽ khôi phục lại đài gốc về cái cấu hình ban đầu của Switch. Và từ cổng số 1 cho đến cổng số 24 là 24 cổng RJ45 1x và có hỗ trợ PoE cộng. Đây nó là Switch Layer 2 cho nên là chúng ta sẽ có thể cấu hình tất cả những cái cổng này nó thành Access Port, Trunk Port hay là Link Animation Port đều được. Và tất cả những cái cổng này đều hỗ trợ PoE cộng, tức là cấp nguồn xuống tối đa 30W trên một cổng. Và tổng công suất PoE tối đa một Switch có thể cấp là 195W. Do vậy nếu mà chúng ta dùng nguồn PoE cộng thì sẽ có thể dùng nó là 195/30 bằng 6 cổng này. Nhưng nếu chỉ dùng nguồn PoE tức là 15W trên cổng thôi thì sẽ có thể dùng nó là 195/15 bằng 13 cổng này. Thì các bạn cần lưu ý cái thông số này để chúng ta tính toán làm sao cho hợp lý khi mà cần cấp nguồn ra cho những cái thiết bị như là wifi hay là camera hay là IP phone nó hoạt động nhé. Với cái dòng CBS 20 này thì Seiko hỗ trợ công nghệ tiết kiệm năng lượng 802.3Az, nghĩa là ta có thể đặt thời gian biểu cho những cái port PoE này. Ví dụ như là port cho IP phone ta có thể set thời gian trong giờ làm việc. Ngoài thời gian đó thì port nó sẽ không cấp PoE nữa. Như vậy thì sẽ đảm bảo cho chúng ta có thể tiết kiệm được điện năng ở mức tối ưu nhất trên mỗi cái port này. Và phía ngoài cùng này thì sẽ có 4 cổng áp linh quang SP 1x và chúng ta có thể cắm thêm những cái mô linh quang 1x vào đây dùng để áp linh quang tới distribution switch hay là core switch hoặc là những cái đường kết nối quang của nhà mạng. Những cái mã module mà nó hỗ trợ thì có rất là nhiều như là GLC, LH, FMD, nó vừa là multi-mode vừa là single mode, tùy thuộc vào cái dây dẫn quang mà chúng ta đang sử dụng là gì nó sẽ hoạt động theo cái chế độ đó. Và khi là single mode thì nó có thể hỗ trợ khoảng cách lên đến 10 km, còn nếu mà multi-mode nó hỗ trợ khoảng cách 550m.
Tiếp theo là module quang MGB SX1 Multimode, khoảng cách truyền dẫn là 500m. Hoặc nếu mà cần kết nối trong những cái khoảng cách xa thì chúng ta có thể dùng module MGB LH1 Single Mode với khoảng cách truyền dẫn 40km. Và nếu mà cần thêm những cái kết nối đồng thì để gắn vào máy tính chẳng hạn thì chúng ta hoàn toàn có thể gắn thêm những cái module đồng như là VLC, TE hoặc cách truyền dẫn 100m vào đây. Còn rất là nhiều mã nữa mà các bạn có thể xem chi tiết ở trong link sản phẩm này bên dưới mô tả video nhé. Và sau khi vào đấy thì các bạn vào trong cái datasheet của sản phẩm thì nó sẽ có chi tiết những cái mã module hỗ trợ ở trong đó. Và khi mà chọn module quang thì các bạn cần lưu ý một điều quan trọng, đó là module nó phải cùng là single mode hoặc là cùng là multi mode với lại dây dẫn quang hoặc là dây đuôi chuột đang sử dụng trong mạng của chúng ta thì nó mới hoạt động được nhá. Chứ nếu module mà là single mode, dây dẫn là multi mode hoặc ngược lại thì sẽ không hoạt động được đâu ạ. Về phần cứng thì con này nó sẽ có RAM 256MB, flash 64MB, hiệu suất switching capacity đạt 56 Gbps và forwarding rate đạt 41,66 Mbps. Và do con này nó là switch access hoạt động ở layer 2 cho nên là nó sẽ không có những cái tính năng layer 3 như là IP routing hay là DHCP server, mà chủ yếu là các tính năng liên quan đến VLAN, trunking, bảo mật và TOS. Tính năng VTP cũng sẽ không có trên những cái dòng switch này, do VTP là tính năng chuyên dần Catalyst switch. Các tính năng layer 2 mà switch hỗ trợ như là port grouping, tức là link aggregation, cho phép tạo tới 8 group, mỗi group 8 port, hỗ trợ tới 256 VLAN. Các cái loại VLAN như là Management VLAN, Guest VLAN, Postbase N802.1Q, Fastbase VLAN, GDRP tức là Generic VLAN Registration Protocol cho phép quản lý cấu hình và ép các cái port vào trong VLAN một cách dễ dàng hơn. Giao thức IGMP Grouping V1, V2, V3 thì sẽ cho phép chúng ta triển khai những cái dịch vụ multicast như là IPTP được tốt hơn. Nó sẽ hỗ trợ tới 256 multicast group. Và tính năng port mirroring thì sẽ cho phép chúng ta capture tất cả những cái traffic đi qua port để mà phân tích. Ví dụ như là traffic đang đi qua cái port này thì chúng ta có thể capture lại và chuyển nó sang port 2 để mà xem xét và phân tích chuyên sâu. Và thiết bị này nó cũng sẽ hỗ trợ những cái tính năng QoS, giúp ưu tiên traffic cho những cái hoạt động cần nhiều băng thông như là video 4K, 8K, livestream hay là họp online vân vân. Hỗ trợ tới 8 hàng đợi cho một cái cổng này, và đi kèm với đó là khả năng lập lịch trình gói dữ liệu từ những cái hàng đợi nhằm giảm độ trễ chẳng hạn. Con này thì nó cũng sẽ được tích hợp những cái giải pháp bảo mật nâng cao, ngăn chặn truy cập trái phép và giảm thiểu rủi ro an ninh như là ACL, giúp nhận biết và sàng lọc những cái dữ liệu đến dựa vào các yếu tố như là địa chỉ IP, địa chỉ MAC và theo port dịch vụ vân vân. Giải pháp xác thực IEEE 802.1x và xác thực quyền truy cập mạng LAN. Ngoài ra thì còn một số những cái giải pháp khác như là lọc địa chỉ MAC, Storm Control, giới hạn lưu lượng multicast và unicast vân vân. Theo mình đánh giá thì với cái sự dễ dàng, linh hoạt trong việc quản trị và có giá thành hợp lý thì đây là một cái sản phẩm hoàn toàn phù hợp cho những cái doanh nghiệp quy mô vừa và nhỏ như là những cái nhà hàng, khách sạn, văn phòng công ty, đặc biệt là những nơi mà thường xuyên sử dụng mạng không dây. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh tất cả những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về con switch CBS 220/24T/4G/EU của Cisco. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ CG Resort một like, share và subscribe kênh nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.